Đọc những hồ sơ này, Vân Hoàng Thâm càng thêm khẳng định cô Ngô không phải Lăng Hàn, mà là kẻ khác. Qua hồ sơ, càng lúc càng nhiều thông tin bày ra trước mắt Vân Hoàng Thâm. Tất cả những điểm đáng nghi và mũi dùi đều chỉ về Kha Tịnh Bình. Khả năng anh ta là cô Ngô là lớn nhất. Thịnh Hưng Tài, Thịnh Hưng, khách sạn Thịnh Hưng, khách sạn Mạnh Tám đã ở sau khi trở về Trường Sa. Không cần phải đợi anh. Anh đã không sao rồi. Khi nãy chỉ là nhất thời xúc động thôi. Chuyện của Lăng Hàn, trạm trưởng đã cố gắng hết sức rồi. Thầy có nỗi khổ của mình, anh đừng trách thầy. Nếu trong lòng anh không vui thì hãy nói ra, đừng giữ trong lòng. Tuy nói ra không giải quyết được vấn đề, nhưng trút hết những cảm xúc tồi tệ ra ngoài thì trong lòng sẽ thoải mái hơn, đúng không? Nếu cô ấy biết sự thật thì sẽ đau khổ đến nhường nào. Vân Hoàng Thâm, mọi chuyện rồi sẽ qua thôi. Lên nhà đi, ngủ sớm nhé. Được, bây giờ tôi hỏi cô có từng nghi ngờ Vân Hoàng Thâm là người của Đảng Cộng sản không? Nếu là anh thì em sẽ làm thế nào? Nếu cuối cùng em vẫn quyết định đi theo trạm trưởng thì anh sẽ làm thế nào? Trạm trưởng đã nói gì với em sao? Không có gì. Thầy chỉ hơi thất vọng thôi. Em không thể chịu được việc anh ta thất vọng, đúng không? Anh đi dạo với em nhé. Thầy không phải người dịu dàng, nhưng những năm nay khi ở trước mặt em, thầy cố gắng hết sức đóng vai một người anh trai, thậm chí là một người bố. Khi em gặp đề khó trong bài tập thì dù mệt đến mấy, thầy cũng giải đáp cho em. Khi em bị thương thì thầy sẽ mua thuốc cho em. Em thẳng tính rất dễ làm mất lòng người khác. Thầy âm thầm giải quyết hậu quả cho em. Năm ngoái em bị thương nặng do bị đạn bắn, hôn mê mười mấy tiếng liền. Thầy vẫn luôn đợi ngoài phòng phẫu thuật. Ngoài biết ơn thầy thì giữa chúng em còn có tình cảm 10 năm bầu bạn với nhau. Em xem thầy như người thân. Anh hiểu. Từ sau khi nhà em xảy ra chuyện thì anh ta đã trở thành chỗ dựa tinh thần của em. Khi nãy thầy nhìn thấy em như thế,
Khi thầy nói rằng rất thất vọng về em thực sự không chịu được. Anh xem, thực ra em cũng không mạnh mẽ như anh nói. Em cũng có mặt yếu đuối. Em như vậy không phải là yếu đuối, mà là đặt nặng tình cảm. Cho dù lựa chọn phương hướng nào, chỉ cần sau cùng có thể về đến cùng một điểm cuối là được mà. Tại sao có nhất định phải lựa chọn một phương hướng chứ? Nếu đi sai đường thì rất có thể sẽ không đến được điểm cuối. Có vài chuyện nếu sai từ ngay khi bắt đầu thì không thể nào khác đường cùng đích được. Nhưng anh vẫn sẽ cùng em bước tiếp. Sao anh có thể chắc chắn rằng con đường anh muốn đi là con đường đúng đắn? Chẳng phải từ lâu trong lòng em đã có câu trả lời rồi sao? Đúng không? Được rồi, không còn sớm nữa, mau về đi. Em cũng không còn lo lắng về chuyện này như vậy. Từ từ suy nghĩ rõ ràng. Anh hy vọng lần này em có thể cam lòng sống vì bản thân một lần, đi một con đường đáng để bản thân đi. Cậu hai, cậu về rồi. Anh tôi đâu? Ở trong thư phòng. Em về rồi. Thế nào? Đã bắt được người chưa? Lăng Hàn chết rồi. Mễ Lan và Tông Phương chạy mất rồi. Hoàng Kỳ, cậu có thể bình tĩnh được không? Hai người nói chuyện đi, tôi đi thay cho Tiểu Đao. Hôm nay cảm thấy thế nào? Có khỏe hơn không? Khỏe nhiều rồi. Anh phải nghỉ ngơi nhiều hơn, như vậy mới nhanh khỏe được. Đúng rồi. Hôm nay sau khi ăn cơm tối xong, tôi có chợp mắt một lúc, nhưng luôn cảm thấy ngủ không sâu, cứ bị giật mình tỉnh giấc, luôn cảm giác như có ai đó đang đi lại bên ngoài. Chắc là khi anh tôi và Tiểu Đao thay nhau canh gác, không cẩn thận gây ra tiếng ồn. Thực ra bước chân của họ rất dễ nhận biết, nhưng tôi luôn cảm thấy không giống. Cũng có thể tôi bị ảo giác. Không nói về chuyện này nữa. Sao không thể bảo vệ được Lăng Hàn? Kha Tịnh Bình tự mình canh chừng, không thể làm được gì. Khi Lăng Hàn chết, tôi đã nói cho anh ta biết thân thế thực sự của anh ta rồi. Cậu đã cố gắng hết sức rồi. Chuyện đến nước này, cậu hoàn toàn không cần phải tự trách. Tình báo của tổ chức đã nói Côn Ngô là người khác, nhưng kẻ trong cuộc lại có thể kiểm soát toàn cuộc, thì Kha Tịnh Bình có tình nghi lớn nhất. Điều này cũng khớp với nghi ngờ của cậu. Anh ta thực sự quá đáng sợ, âm thầm thao túng mọi thứ, chơi đùa tất cả mọi người trong lòng bàn tay. Hơn nữa còn để người tài giỏi như Lăng Hàn chết thay cho anh ta. Điều đáng sợ hơn ở anh ta là không để lộ một chút sơ hở nào. Nếu không phải tổ chức điều tra ra thân thế của Lăng Hàn, thì tất cả chúng ta đều bị anh ta lừa rồi. Nếu không phải Tông Phương ngụy tạo thân thế giả cho anh ta, kéo anh ta xuống nước, thì cuộc đời của anh ta có lẽ sẽ có một kết cục khác. Kha Tịnh Bình là một đối thủ đáng sợ. Thư ký Ngô, tôi nghi ngờ rất có thể Lăng Hàn đã để lại thứ gì cho tôi ở khách sạn Thịnh Hưng. Vậy chứng tỏ cậu ta có chuyện muốn nhờ cậu. Tôi nghĩ là như vậy. Mặc dù cậu ta không phải Côn Ngô, nhưng quả thật đã làm không ít chuyện xấu. Đồ mà cậu ta để lại cho cậu liệu có mưu gì không?
Khi tôi gặp anh ta vào chiều nay, tôi đã ngầm ra hiệu cho anh ta rằng tôi đã biết anh ta không phải là Côn Ngô. Hình như anh ta cũng đã hiểu, anh càng làm ít chuyện sai trái, đường lui sẽ càng rộng. Đôi khi một ý nghĩ sai lầm sẽ dẫn đến một kết cục khác. Lăng Hàn là một người làm việc cẩn thận. Anh ta đã trở mặt với Kha Tịnh Bình và ngang nhiên cướp sổ mật mã, thì chắc chắn đã có sắp đặt từ trước. Nếu Lăng Hàn cướp được thì chắc chắn sẽ có thêm vốn liếng để tiếp tục đấu với Kha Tịnh Bình. Nếu không cướp được hoặc chết trong tay Kha Tịnh Bình thì chắc chắn Lăng Hàn vẫn còn phương án dự phòng để vạch trần bộ mặt thật của Kha Tịnh Bình. Nếu thứ cậu ta để lại có thể làm chứng cứ chứng minh Kha Tịnh Bình là Côn Ngô, có lẽ anh ta không có chứng cứ trực tiếp, cùng lắm chỉ là vài manh mối có tính định hướng mạnh thôi. Nhưng có vẫn hơn không. Thời gian anh ta phát hiện Kha Tịnh Bình có vấn đề dài hơn tôi. Chỉ cần chúng ta liên tục điều tra thì kiểu gì cũng có thành quả. Nói thế thì mọi chuyện đều rõ ràng rồi. Về công về tư, kiểu gì cậu cũng không tha cho Kha Tịnh Bình. Đồ nằm trong tay cậu mới có thể phát huy giá trị lớn nhất. Thật sự không ngờ cuối cùng hai đối thủ sống còn các cậu lại bắt tay với nhau theo cách này. Nhưng tôi vẫn chưa lấy được đồ. Tôi nghi ngờ Kha Tịnh Bình đã biết tôi nghi ngờ chuyện này. Anh ta còn khó đối phó hơn Lăng Hàn. Cậu căn cứ vào điều gì? Sáng nay anh ta đã hỏi tôi một câu. Với cả khi đi cứu những đứa trẻ kia, rõ ràng cậu biết đây là bẫy của Lăng Hàn, sao cậu lại nhảy vào? Chìa khóa nằm trên người cậu, sao cậu không mang về trạm trước? Nếu cậu và Văn Dạ Minh rơi vào tay cậu ta thì két sắt sẽ không an toàn nữa. Cậu không sợ Lăng Hàn sẽ lấy được sổ mật mã ư? Tuy khi ấy tôi đã lý lẽ cho qua, dường như anh ta cũng chấp nhận lý do của tôi. Nhưng tôi vẫn rất lo. Anh ta không thể nào vô duyên vô cớ hỏi tôi chuyện này. Nếu anh ta muốn đối phó với cậu thì chắc chắn sẽ không trì hoãn. Anh ta sẽ lập tức ra tay. Đúng rồi, cả sổ mật mã của anh Tám nữa. Khóa bí mật vốn nằm trong tay anh ta, giờ sổ mật mã cũng đến tay anh ta. Nếu anh ta phá hủy hoặc giở trò với hai thứ này thì chúng ta sẽ không bao giờ lấy được tình báo quý giá này. Tôi biết khóa bí mật là gì. Sống để hướng đến cái chết. Năm thứ 9, Kính Hoa Duyên. Kính Hoa Duyên, năm Dân Quốc thứ 9. Đây chính là khóa bí mật. Tốt quá rồi, sẽ lập tức nối máy cho anh. Báo cáo, trưởng quan, điện báo khẩn. Tư lệnh, điện báo. Địa hình Trường Sa có địa thế đặc biệt. Quân Nhật chỉ có hai tuyến đường để đánh lén. Một là hướng hồ Nhạc Dương phía tây, hai là hướng Giang Tây phía đông. Sức chiến đấu ở chiến khu chính có hạn, cũng chỉ có vài quân đoàn chủ lực. Lo được phía đông thì không lo nổi phía tây. Vậy nên có tình báo chính xác này, chúng ta sẽ tổn thất ít đi rất nhiều. Thư ký Ngô, tôi thấy có gì đó sai sai. Bố vẫn như ngày xưa, thích giấu một tờ tiền mới trong sắp tiền cũ. Thật ra xem phim chủ yếu là để vui vẻ. Cô không cần nghiêm túc vậy đâu. Nhưng cô ấy diễn rất hay, cứ như thật vậy. Sư đoàn số 6, 13, 33 tấn công trực diện. Sư đoàn số 3 băng qua hồ Nhạc Dương. Không đúng, tình báo này có vấn đề. Có lẽ Vân Hoàng Thâm đã nghi ngờ thân phận của tôi. Anh chắc chứ? Tôi cũng chỉ suy đoán thôi.
Lúc chiều cậu ta cầm chìa khóa đi gặp Lăng Hàn. Chuyện này rất đáng ngờ. Hành động ở nhà thờ tối nay, cậu ta không mong tôi có mặt. Trước khi rời trạm, cậu ta đã âm thầm đến phòng hồ sơ. Tôi không biết cậu ta đã thấy gì. Những chi tiết nhỏ của cậu ta khiến tôi không thể không nghi ngờ. Có lẽ cậu ta đã nghi ngờ tôi. Tôi không hiểu. Từ khi bắt đầu hành động đi săn đến nay, từng bước đều nằm trong kế hoạch của anh. Chưa từng để lộ sơ hở nào. Sao anh ta lại nghi ngờ chứ? Lăng Hàn. Lăng Hàn ư? Nhưng anh ta không biết nhiều, cũng không thể cung cấp thông tin gì có giá trị. Cô sai rồi. Cậu ta có thể cung cấp một thông tin rất có giá trị. Đó là Lăng Hàn không phải Côn Ngô. Thư gửi gia đình tôi nhờ Tử Tước gửi về Nhật Bản đã bị Vân Hoàng Thâm thấy được. Cậu ta biết Côn Luân có gia đình ở Nhật Bản. Có lẽ do trực giác của tình địch. Vân Hoàng Thâm cảm nhận được tình cảm Lăng Hàn dành cho Văn Dạ Minh là thật. Nếu tình cảm này là thật, thì lá thư này là một nghịch lý. Nếu cậu ta tra được Lăng Hàn không phải Côn Ngô, thì cậu ta cũng sẽ tra được tin của anh Tám có vấn đề. Mà cô chính là người giải đáp mọi nghi vấn của anh ta. Cô cũng sẽ trở thành lỗ hổng không an toàn nhất trong toàn bộ hành động. Tôi hiểu rồi. Tôi đã sẵn sàng tận trung với nước nhà. Chỉ cần tôi chết, Vân Hoàng Thâm sẽ không thể điều tra nữa. Tôi sẽ tự đưa mình đến trước họng súng của anh ta, hoàn toàn xóa tan nghi ngờ của anh ta. Ryoko, cô làm tốt lắm, là một đặc công rất xuất sắc. Xin lỗi, có lẽ cuối cùng vẫn phải hy sinh cô. Đây là vinh hạnh của tôi. Tôi đã đợi khoảnh khắc này lâu lắm rồi. Theo như tình hình thực tế, đánh lén từ hướng Hồ Nhạc Dương phía Tây là điều kiện đánh lén có lợi nhất cho quân Nhật. Thưa Kiến Ngô, anh còn nhớ vụ Hàn Tín đánh Ngụy Báo trong Hoài Âm Hồ Liệt truyện không? Quân chủ lực của Ngụy Báo đóng quân ở Bồ Bản, chặn bến đò Ải Lâm Tấn. Hàn Tín bảo quản anh giả vờ qua sông ở Ải Lâm Tấn. Khi ấy chủ lực của quân Ngụy bơi qua sông đánh lén ấp An. Khi Ngụy Báo điều chỉnh phương hướng phòng thủ, Quán Anh lại dẫn quân qua sông chặn đường mưa của Ngụy Báo, vây đánh trước sau. Quân Ngụy thua cuộc. Trong trận chiến này, quân đội yếu nhất, bị xem nhẹ nhất là quân đội của Quán Anh. Nhưng ông ấy lại phát huy tác dụng chủ chốt. Mà bây giờ trong số binh lực của quân Nhật quanh Trường Sa, sư đoàn 106 là sư đoàn dễ bị xem nhẹ nhất. Sư đoàn 106 năm ngoái bị quốc quân bao vây tại Vạn Gia Lĩnh, suýt bị tiêu diệt toàn bộ. Quân Nhật sẽ dùng sư đoàn thua cuộc này để dùng chiến lược gọng kìm ư? Đánh trận không ngại tung hỏa mù. Okamura Yasuji đoán được mọi người sẽ nghĩ thế nên mới làm ngược lại. Okamura Yasuji dám mạo hiểm như vậy ư? Sư đoàn 106 có chiến công lừng lẫy, hơn nữa còn trải qua thử thách ở Vạn Gia Lĩnh. Bây giờ người còn ở lại sư đoàn 106 toàn là lính lão làng đã trải qua thử thách. Sư đoàn trưởng Matsura Junrokuro cũng là một tướng lâu năm của Okamura Yasuji. Kẻ từng bại trận thế này không thể xem thường. Có lý, nhưng cậu cũng phải có chứng cứ xác thực. Nếu không chỉ dựa vào suy đoán của cậu mà phủ định. Đây là tình báo mà vô số đồng chí dùng máu tươi và tính mạng để đổi lại đấy. Từ Khúc Văn Chí phản bội bỏ trốn đến Hành Tám lấy được tình báo quan trọng thế này, một chuỗi sự việc đều là một âm mưu to lớn. Cậu nói đi. Trong toàn bộ sự việc có một nhân vật mấu chốt, đó là Mễ Lan. Trước khi mãi mà tôi không hiểu sao cô ta lại ẩn náu bên cạnh tôi. Nếu nói cô ta chờ cơ hội trộm sổ mật mã, cô ta lại không có hành vi dò xét. Nếu nói cô ta có động thái điều tra tôi, hình như cô ta cũng không làm gì đáng nói. Mà đến trước khi bại lộ thân phận, hóa ra cô ta đang cố tình giúp tôi. Trước kia khi tôi phá giải mật mã của anh Tám, cô ta luôn chỉ dẫn tôi mà không để lại dấu vết, cho tôi rất nhiều thông tin quan trọng. Sau này điều tra Lý Diệu Hàm Tông Phương cũng nhờ cô ta giúp đỡ, tôi mới tìm được điểm bứt phá. Nếu không có cô ta, chuyện cũng không được tiến hành thuận lợi như vậy. Một gián điệp Nhật Bản như cô ta, sao lại vô duyên vô cớ giúp cậu phá giải mật mã của anh Tám chứ? Lại còn dẫn cậu đi bắt đồng bọn của cô ta. Chắc chắn trong chuyện này có vấn đề. Vậy nên cô ta ẩn náu bên cạnh tôi, có lẽ là để từng bước dụ tôi.
tiếp cận tình báo trong tay anh Tám. Với lại, phản ứng của Kha Tịnh Bình trong toàn bộ chuyện này cũng rất đáng ngờ. Anh ta không sốt ruột lấy sổ mật mã, lại còn khiến người ta lầm tưởng rằng sổ mật mã hết sức quan trọng. Anh ta muốn dùng tình báo này để giở trò. Đây chỉ là kế hoạch lừa dối chiến lược. Đầu tiên, người Nhật tung ra một tình báo quan trọng để làm mồi nhử, dụ mọi người tranh giành. Càng nhiều người tranh giành, sẽ có càng nhiều người chết. Như vậy chứng tỏ tình báo này chắc chắn là thật. Mà mục đích thật sự của anh ta là lợi dụng tình báo giả này để đánh lạc hướng quan chỉ huy ở tiền tuyến, để họ phán đoán sai. Thu xếp cho Khúc đến Thượng Hải trong vòng 3 ngày. Giờ chúng ta đi đâu đây? Còn mất bao lâu nữa? Gia đình tốt biết mấy, người mẹ hiền từ, người vợ đảm đang, con trai thông minh, con gái xinh đẹp. Khi lén bán tình báo, cậu không nghĩ cho họ ư? Ngài Okamura, xin ngài tha cho người nhà của tôi. Chỉ cần ngài tha cho họ, tôi có thể làm bất cứ việc gì. Tí nữa tôi sẽ cho cậu một tình báo. Cậu phải nhớ là cậu phải bán nó cho anh Tám, khách quen của cậu, với giá thật cao. Sau khi lấy được tình báo giả, anh Tám đã tung tin trong giới tình báo. Ông ta đã chọn 2 người, một người là bố tôi, một người là Kha Tịnh Bình. Tại sao? Vì bố tôi luôn sẵn lòng chi số tiền lớn để mua tình báo. Người còn lại là Kha Tịnh Bình, vì tình báo này liên quan tới Trường Sa. Thuộc hạ của anh ta cũng đang chấp hành nhiệm vụ ở Thượng Hải. Kha Tịnh Bình xảo quyệt thâm độc, mưu mô nham hiểm thật. Đây chỉ là khởi đầu. Anh ta còn lợi dụng sự tự đại của tôi để gài bố tôi. Nếu không phải tôi tự tin mù quáng, thì bố tôi đã không chết. Sự hy sinh của đồng chí Mộ Chi thật sự là tiếc nuối rất lớn. Anh ta biết tôi sẽ điều tra đến cùng, nên anh ta không ngừng thả mồi nhử, ép tôi đi về phía trước. Anh Tám, sổ mật mã, Lý Tương, Tông Phương, Trương Hoa, thậm chí là Lăng Hàn, hết thảy đều nằm trong mưu kế của anh ta. Tất cả chúng ta đều bị anh ta dắt mũi. Anh ta sắp thành công rồi, nhưng chúng ta không có chứng cứ gì chứng minh anh ta là kẻ đứng sau. Không có chứng cứ thì suy đoán khi nãy của tôi chỉ là một giả thiết. Khả năng đoán lòng người và thận trọng từng bước của anh ta thật sự quá đáng sợ. Anh ta là đối thủ đáng sợ nhất mà tôi từng gặp. Chứng cứ, nếu không có chứng cứ thì Trường Sa nguy rồi. Đương nhiên tôi sẽ không để họ toại nguyện. Nhất định phải tìm ra chứng cứ mấu chốt đanh thép trước khi anh ta nộp tình báo giả. Anh ta tự bịa ra cho tư lệnh. Anh yên tâm, chúng ta cứ tìm Mỹ Lan trước. Tìm điểm đột phá từ cô ta thì sẽ gặt hái được rất nhiều. Được. Sắp thực hiện kế hoạch ngọc nát, quỷ triệt. Vậy người nhà của tôi yên tâm, họ sẽ được chăm sóc rất tốt. Cảm ơn. Tôi sẽ làm theo chỉ thị của cô. Khách sạn Thịnh Hưng.
Tiệm cầm đồ Đức Trung. Anh ta đã giấu giấy cầm đồ ở khách sạn Thịnh Hưng, thì chứng tỏ mật mã liên quan đến khách sạn Thịnh Hưng. Hôm anh Tám chết, tôi và Lăng Hàn lần lượt tìm được sổ mật mã và khóa bí mật ở khách sạn Thịnh Hưng. Đúng, sổ mật mã và khóa bí mật. Đây là khai báo đôi điều về tình hình của Tông Phương. Người nhà ở Nhật Bản cùng nhân tình và con trai anh ta ở Vũ Hán đều bị người Nhật giám sát. Hôm tiên sinh đến, tên này bất chấp muốn chạy ra ngoài, sau đó lại ngoan như cún. Chắc chắn anh ta đã bị người ta nắm địa liếu. Cậu nói xem sao Lăng Hàn lại quý nói với cậu chuyện này. Anh ta muốn nhắc tôi đừng nhắm đến Tông Phương, kẻo lại bị Kha Tịnh Bình lợi dụng. Đúng là trước kia tôi từng nghĩ tới chuyện hợp tác với Tông Phương, nhưng bây giờ xem ra không thể rồi, trừ khi tôi cứu cả nhà anh ta ra. Thư ký Ngô, anh xem. Tuy tôi từng đi sai đường, nhưng tôi vẫn muốn quay về làm người Trung Quốc. Cậu ta quay đầu muộn quá. Đây giống như một mật thất. Đúng vậy. Trong văn phòng Kha Tịnh Bình có một mật thất. Trời ơi, to gan quá. Ngay dưới mí mắt Quân Thống, vùng tối dưới chân đèn. Được lắm. Kha Tịnh Bình là một người không có gia đình, không có đời sống cá nhân. Ngoài trừ công việc thì không còn hứng thú gì khác. Địa điểm hoạt động chủ yếu quanh năm của anh ta ở ngay trong tòa nhà này. Nếu anh ta có bí mật gì buộc phải che giấu thì chắc chắn cũng sẽ không tìm nơi khác. Nơi an toàn nhất cũng chính là nơi quen thuộc nhất. Hơn nữa sẽ không có ai nghi ngờ nơi này. Anh ta là trạm trưởng trạm Hồ Nam của Quân Thống. Văn phòng của anh ta vốn cho phép có bí mật tồn tại. Anh ta đã lợi dụng điều này, ngang nhiên ẩn náu ngay dưới mí mắt mọi người. Chủ nhân bản vẽ này là người duy nhất biết bí mật. Kha Tịnh Bình sẽ không để người này sống sót. Lăng Hàn lại có bản lĩnh tìm ra bí mật của người chết. Từ khi bố tôi được người của Quân Thống gọi đi làm việc kia, đến khi ông ấy xảy ra chuyện, tôi không hề gặp lại ông ấy suốt khoảng thời gian đó. Ông ấy đã viết cho tôi một lá thư, không biết ông ấy gửi đi kiểu gì nữa. Ông ấy bảo tôi rời khỏi Trường Sa, dẫn người nhà đi mai danh ẩn tích mà sống. Trong thư còn kẹp cái này. Ông ấy bảo tôi bảo quản cẩn thận, nói rằng không chừng ngày nào đó sẽ cần đến. Thư ký Ngô, tôi phải đi thăm dò mật thất của Kha Tịnh Bình. Đây là bí mật lớn nhất của anh ta, thì mật thất này không dễ thăm dò đâu. Có lẽ rất nguy hiểm đấy. Nguy hiểm đến mấy tôi cũng phải đi. Như vậy mới có thể chứng thực thân phận thực sự của Kha Tịnh Bình, cũng có thể suy đoán xem căn cứ của tôi có đúng hay không. Về tình báo trong tay anh Tám liên quan đến tồn vong của cả Trường Sa. Kha Tịnh Bình, cậu nói lại lần nữa cho tôi, rốt cuộc sớm của cậu là khi nào? 3 ngày. Trong vòng 3 ngày tôi nhất định sẽ gửi tình báo cho anh. Được, tôi mong cậu nói được làm được. Tư lệnh, quân Nhật tấn công dữ dội, mau cho quân đoàn của tôi lên đi. Không được. Bây giờ cậu là đội dự bị cuối cùng của tôi. Các anh em, quân Nhật luôn tấn công chúng ta dữ dội từ phía chính diện, nhưng họ giỏi tác chiến kiểu gọng kìm. Rất có thể
Họ sẽ vòng qua phòng tuyến của chúng ta, đánh lén chúng ta. Thượng Hải, Nam Kinh, Vũ Hán, Thái Nguyên đều như vậy. Anh nghĩ quân Nhật sẽ đánh lén chúng ta từ hướng nào? Sư đoàn 3 của quân Nhật luôn ở đối diện Hồ Nhạc Dương, mãi không tham gia tấn công chính diện. Tôi nghĩ rất có thể họ sẽ băng qua Hồ Nhạc Dương, vòng về Trường Sa. Quân đoàn của tôi sẽ chờ chúng ở phía Tây. Chúng ta cũng không thể không đề phòng sư đoàn 106 của quân Nhật ở phía đông. Sư đoàn 106 ư? Chúng là kẻ thua cuộc với tay tôi. Năm ngoái ở Vạn Gia Lĩnh đã bị tôi đánh đến nỗi tức thì diệt sạch toàn quân. Lão già Okamura Yasuji lắm mưu nhiều kế. Nếu giờ tôi không lấy được tình báo đáng tin cậy thì tôi không thể cho quân đoàn của cậu ra trận. Báo cáo ngài tư lệnh, sư đoàn 6 tấn công trực diện bị ngăn cản. Sư đoàn 13 báo cáo quân đội Trung Quốc phản công trực diện. Sư đoàn 33 báo cáo bộ đội thương vong nghiêm trọng. Ngài tư lệnh, tấn công trực diện mãi không đánh chiếm được. Bộ đội đột kích vòng qua bên hông và mặt sau, bắt buộc phải ra quân ngay lập tức. Sư đoàn 106 đã tập hợp xong, xin được ra quân. Gửi điện báo cho Côn Ngô, hành động đi săn này đến lúc phải kết thúc rồi, càng nhanh càng tốt. Vâng. Ngày mai trước khi mặt trời lặn, nhất định phải đưa tình báo đến chiến khu số 9. Chỗ này đều xét duyệt kỹ càng chưa? Không bị trùng đấy chứ? Trưởng quan, đây là lô cuối cùng rồi. Tôi biết rồi. Tôi nói cô này, cảnh sát hỏi gì thì trả lời cái đấy, đừng phí lời, làm lỡ thời gian của cả đám. Chết mất thôi, chết mất thôi. Các người đều bắt nạt tôi. Tôi nói với các người, một cô gái như tôi, một thân một mình ngồi tiền lâu như vậy, tôi bị nôn suốt dọc đường đấy, cô biết không? Chính là cô ta. Cậu đến đúng lúc lắm, đã tìm ra tiên sinh thực sự rồi. Chính là người con dâu của cửa hàng vải ở ngõ Trà Diệp, tên là Hứa Chiêu Đệ. Tình trạng khá giống với những gì cậu phân tích. Nói là chồng chết rồi, quay về ở nhà mẹ. Dân, đợi đã. Không thấy cô ta đâu nữa. Được, tôi biết rồi, cậu đi đi. Vâng. Trưởng phòng Từ nói xem bên cậu tìm hiểu được gì. Vâng. 2 giờ 38 phút sáng sớm nay xuất hiện một luồng sóng điện từ khả nghi, giống với luồng sóng điện từ xuất hiện vào hôm Dương Tử Minh chết. Dựa theo luồng sóng điện từ này, bọn tôi đã xác định được đại khái phạm vi gửi điện báo. Cửa hàng vải của Hứa Chiêu Đệ nằm trong phạm vi đó. Trạm trưởng, vừa nãy trước lúc tôi đến văn phòng của anh để báo cáo tình hình, tôi đã phái một người đi điều tra cửa hàng vải của Hứa Chiêu Đệ. Họ nói cô ta không ở đó nữa. Hôm nay là bố chồng cô ta ở đó trong cửa hàng. Tôi nghĩ chúng ta vẫn cần phải đi lục soát một lần. Dù sao cô ta đã hoạt động một thời gian dài như vậy rồi, ít nhiều cũng sẽ có một số tin tức có ích. Vậy cậu dẫn người qua đó đi, đừng để tôi thất vọng. Vâng. Quả nhiên là như vậy. Anh ta muốn điều hết người có khả năng chiến đấu trong trạm đi. Alo. Tôi biết rồi. Quý Phương đã gặp Mễ Lan trên đường đến cục cảnh sát. Vậy bọn chúng to gan thật đấy. Trạm trưởng, chỗ đó gần căn nhà an toàn của Lăng Hàn. Tôi nghĩ là Lăng Hàn đã sắp xếp từ trước.
Cậu ta biết sau khi chết đi, chúng ta sẽ không đến chỗ ở và căn nhà an toàn của cậu ta nữa. Trạm trưởng, tôi đi bắt bọn chúng về. Tôi cũng đi. Được. Nhớ kỹ, tôi muốn người còn sống. Vâng, vâng. Chuyện này em không thấy kỳ lạ sao? Anh nói việc Mễ Lan tình cờ để Quý Phương bắt gặp sao? Đúng vậy. Anh muốn làm thế nào? Chắc chắn bọn chúng đã bố trí sẵn ở đó, nhưng không thể loại trừ những hành động khác. Chúng ta phải chia làm hai đường. Những người có khả năng chiến đấu của chúng ta đều bị phái đi hết rồi. Bây giờ trong trạm gần như ở trạng thái trống rỗng. Chắc chắn bọn chúng sẽ nhân cơ hội này để lẻn vào. Em ở lại. Anh đi qua đó. Để anh ở lại thì hơn. Đối phó với loại người như Mễ Lan phải dùng mưu kế. Lấy đá chọi đá không phải phương án tối ưu nhất. Nếu anh ấy thực sự muốn ở lại thì đã không phân tích mối quan hệ lợi hại này với mình, mà sẽ nghĩ cách lừa mình ra ngoài luôn. Anh muốn lợi dụng sự lo lắng vì quan tâm của em để khiến em tưởng phía đó nguy hiểm hơn. Đợi đến đó, mục tiêu tập kích của Mễ Lan hôm nay là ở đây. Anh không thể để em ở lại rơi vào nguy hiểm. Vậy anh ở lại đi. Em qua đó. Hay là em ở lại đây đi. Em đi sớm về sớm. Đợi em xử lý xong bên đó, em sẽ quay về giúp anh. Vậy em dẫn theo mấy người đi cùng đi. Nhất định phải chú ý an toàn đấy. Trưởng phòng từ, Ủy ban tỉnh có một cuộc họp, muốn bàn về vấn đề an toàn nội bộ. Tôi không đi đâu. Cậu đi đi. Vâng, tôi biết rồi, trạm trưởng. Tiểu Khâu à, tôi phải đến Ủy ban tỉnh họp. Thế này đi, lát nữa mấy đoàn hướng đến, cậu giúp tôi nhận trước. Rồi tôi về sẽ đích thân điều chỉnh sao. Vất vả cho cậu rồi. Là cô ta. Tổ trưởng, sắp xếp xong hết rồi. Hành động thôi. Mễ Lan và Tâm Phương đâu? Rút. Tổ trưởng. Anh đợi một lát. Cục điều tra và thống kê.
Tổ trưởng Vân, vừa rồi họ mang cái gì đến vậy? Máy đo hướng gửi từ Trùng Khánh, làm ở Anh, đã đưa cho người của trưởng phòng tự mang đi rồi. Tôi là Vân Hoàng Thâm. Tổ trưởng Vân, có chuyện gì sao? Chuyện máy đo hướng gửi từ Trùng Khánh là thế nào? Sáng sớm nay chúng tôi nhận được thông báo, nói là máy đo hướng đang trên đường chuyển tới rồi. Vừa mới rồi chúng tôi vừa nhận được. Tin tức của anh cũng nhanh nhạy thật đấy. Anh để nó ở đâu rồi? Trong kho. Đứng lại. Đang phẫu thuật. Vào trong đi. Kết sắt. Mở ra. Bỏ súng xuống. Cô từ bỏ đi. Cô sẽ không thành công đâu. Hôm nay đã đến đây thì tôi không định sống sót rời đi. Vân Hoàng Thâm, nổ súng đi. Tôi ra lệnh cho cậu nổ súng bắn chết cô ta đi. Im miệng cho tôi, im miệng. Bọn họ muốn hủy sổ mật mã để tình báo biến mất hoàn toàn. Tôi tuyệt đối sẽ không để lại tình báo cho anh đâu. Nổ súng, không cần lo cho tôi. Nổ súng đi. Không ai có thể ngăn cản chúng tôi. Trạm trưởng, ngài không sao chứ? Một đám vô dụng. Cho dù toàn trạm đều đã rút đi, cũng không thể sơ suất như vậy. Sao người phụ nữ này lại vào được đây? Là do tôi sơ suất, trạm trưởng. Tôi nói cho cậu biết, nếu sổ mật mã bị người phụ nữ này phá hủy, cả trạm chúng ta sẽ không thể thoát tội đâu. Trạm trưởng, uống chút nước đi. Cậu để đó đi. Không phải hôm nay cậu đến ngân hàng sao? Tôi cảm thấy tình hình không ổn nên quay lại. Không ổn chỗ nào? Lăng Hàn là một kẻ điên thông minh. Đến giây phút cuối cùng rất có thể anh ta sẽ đi lệch hướng, làm ra chuyện điên rồ. Tôi không tin anh ta, cũng không tin là trùng hợp. Trưởng phòng quý nhìn thấy Mễ Lan ở gần ngân hàng, rất có thể là do người khác sắp xếp. Thế nên mục tiêu thực sự là trạm. Đúng vậy. Thật không ngờ bọn họ lại có bản lĩnh giấu Mễ Lan trên xe vận chuyển máy đo hướng. Khi còn sống, Lăng Hàn là thân tín của cục trưởng. Động tay động chân một chút cũng không phải không thể. Hôm nay bọn họ đến trạm để tiêu hủy sổ mật mã, có nghĩa là ngân hàng vẫn an toàn. Văn Dạ Minh đâu? Cô ấy đi đâu rồi? Sao còn chưa quay lại nữa? Alo? Cái gì? Văn Dạ Minh bị thương rồi. Kho vải nhà Hứa Chiêu Đệ.
Trưởng phòng đã tìm ra nơi họ giấu đài rồi. Đáng tiếc đài đã bị chuyển đi. Người cũng chạy mất rồi, sao có thể giữ lại đài được? Tiếp tục tìm. Rõ. Hình như là thuốc nổ. Kính Đức. Đúng là thuốc nổ thật. Cậu mang 2 bộ quần áo này về trạm. Không được lắc lung tung. Vâng. Trưởng phòng, đưa bố chồng của Hứa Chiêu Đệ đến rồi. Được. Trưởng quan, tôi là dân lành. Chuyện của con dâu tôi thực sự không biết gì cả. Ông có biết Hứa Chiêu Đệ đã đi đâu không? Tối qua nó nói hình như hôm nay phải đến nhà em họ Sa dự tiệc cưới. Bảo tôi đến đây trông chừng. Trong thời gian cô ta về, có trực tiếp gặp ai, hay có ai đến tìm không? Hình như không có ai cả. Ai sống ở đây? Đó là người mới đến. Mới đến sao? Đúng. Người làm trước đây trộm đồ, bị tôi phát hiện được, nên đuổi cậu ta đi rồi. Người làm này mới đến được vài ngày, nhưng cũng khá chăm chỉ. Người đâu rồi? Tôi cũng không biết. Cậu. Ông à, có lẽ cần ông đến trạm chúng tôi, nói cho chúng tôi biết người làm mới đến trông như thế nào. Trưởng quan, tôi đã nói hết những gì tôi biết rồi. Tôi là dân lành mà. Ông à, ông đừng căng thẳng. Chúng tôi chỉ muốn biết người làm mới của ông trông như thế nào thôi. Ông chỉ cần mô tả rõ ràng giúp chúng tôi. Chúng tôi sẽ đưa ông về. Thật chứ? Tôi đảm bảo. Được. Cậu gọi thêm vài người, đưa hết những ai từng thấy người làm này về trạm. Bảo họa sĩ phát họa hình dáng rõ ràng. Vâng. Ông đi theo tôi. Được. Tông Phương đâu? Nhiệm vụ của anh ta là gì? Giờ anh ta đang ở đâu? Cô nên biết cô càng nói nhiều, cơ hội sống càng lớn. Sự kiên nhẫn của tôi có hạn. Nói đi. Sao thế? Chuyện như thế này. Trưởng phòng, vẽ được hình rồi. Không sai, chính là cậu ta. Kỳ lạ, sao trên người cậu ta lại có nhiều thuốc nổ thế? Vân Hoàng Thâm rất chán nản. Anh không chỉ không bắt sống được Mễ Lan, mà còn khiến Văn Dạ Minh bị thương. Cuộc đối đầu trực diện đầu tiên của anh với Côn Ngô hoàn toàn thất bại. Đang phẫu thuật.
Trong lòng Vân Hoàng Thâm cảm thấy rét run. Người trước mắt anh quá giỏi tấn công vào điểm yếu của người khác, cũng quá thông thạo việc tính toán lòng người. Hắn không ra tay thì thôi, một khi ra tay thì là chiêu chí mạng. Hơn nữa hắn không có cảm xúc. Ngay cả Văn Dạ Minh đã đi cùng hắn suốt 10 năm, với hắn mà nói cũng chỉ là một quân cờ có thể bỏ đi bất cứ lúc nào. Hắn như một cỗ máy giết người tinh vi, hơn nữa còn không có điểm yếu. Đối thủ như vậy, chỉ nghĩ đến thôi cũng đã khiến người ta khiếp sợ. Bác sĩ, cô ấy thế nào rồi? Đã lấy viên đạn ra rồi, vết thương cũng đã khâu lại. Tốt nhất là nên để cô ấy nghỉ ngơi một thời gian, không được vận động mạnh, nếu không sẽ ảnh hưởng đến quá trình hồi phục, sau này sẽ ảnh hưởng tới sự linh hoạt của tay trái. Được, cảm ơn anh. Dạ Minh. Trạm trưởng, cô gái tên Hứa Chiêu Đệ khai rồi, nhưng phó trạm trưởng vẫn chưa thẩm vấn xong. Thất khiếu của cô ta đã chảy máu mà chết rồi. Cậu ở đây trông chừng, tôi về trước. Xin lỗi, anh đã tính sai. Anh tưởng phía ngân hàng không nguy hiểm, đều tại anh hại em. Mong muốn ban đầu của chúng ta đều là để đối phương không lâm vào cảnh nguy hiểm. Bây giờ xem ra em đã được như ý nguyện rồi. Đều tại anh. Nói nhảm nhiều quá, ồn ào làm em đau đầu. Được, không nói nữa. Phòng cấp cứu. Trạm trưởng, ngài lại đây xem thử đi. Cô ta trúng độc arsenic trioxide trong tóc giả và mỹ phẩm cô ta dùng để cải trang. Có lượng lớn thạch tín. Trước khi tra tấn, thạch tín chỉ ngấm vào người cô ta qua làn da, khuếch tán từ từ, không gây chết ngay. Nhưng sau khi tra tấn, cô ta bắt đầu chảy máu. Vả lại sau khi hắt nước, thạch tín còn lại đi vào miệng cô ta. Không lâu sau thì chết. Cái tên lăng hàng dai như đĩa vậy. Chết rồi mà còn gây phiền toái cho chúng ta. Tôi đã ngóng máy đo hướng bao lâu rồi, gửi đơn xin tận mấy lần, nhờ vả quan hệ khắp nơi, khó khăn lắm mới xin được. Cậu ta lại nhét Mễ Lan vào. Thất đức quá. Anh đang nghĩ gì vậy? Nói chuyện đi chứ. Trạm trưởng, trạm trưởng. Phó trạm trưởng, ngồi đi. Bắt đầu đi. Nào. Hứa Chiêu Đệ đã khai cô ta chính là tiên sinh. Biệt hiệu của hành động hôm nay là Ngọc Nát. Lăng Hàng đã sắp xếp từ trước để Mễ Lan giám sát hoàn thành nhiệm vụ. Đúng là sóng điện từ đáng ngờ xuất hiện vào sáng nay, được phát ra từ điện đài của cô ta. Mục đích là để gửi báo cáo cuối cùng cho cấp trên. Báo cáo cuối cùng là sao? Hứa Chiêu Đệ và đồng bọn đã sẵn sàng chết chùm. Chết chùm ư? Nực cười. Không sợ chết mà lại sợ tra tấn. Trạm trưởng, chuyện này thì tôi không biết. Có lẽ con người đều như vậy. Chết dưới họng súng kẻ thù có thể sẽ cam tâm tình nguyện, nhưng chết dưới họng súng của người phe mình có lẽ là đầy ai oán. Đã không chết thì có lẽ cô ta vẫn muốn sống tiếp. Cô ta chết thế nào vậy? Trúng độc. Có lẽ là đồng bọn đầu độc. Cô ta không biết. Nếu cô ta có thể cố thêm một chút thì chúng ta đã biết tung tích và nhiệm vụ của Tông Phương rồi. Nhiệm vụ của Tông Phương? Tông Phương muốn nói gì thì nói đi. Trạm trưởng là thế này. Đây là gián điệp Nhật Bản hôm nay đến ngân hàng chấp hành nhiệm vụ cùng Hứa Chiêu Đệ, cũng là nhân viên cô ta mới tuyển. Đây là 2 chiếc quần áo thay ra chưa kịp giặt được tôi tìm thấy tại nơi ở của cậu ta, cũng tức là nhà kho cửa hàng vải của Hứa Chiêu Đệ. Đây là ảnh các phần thi thể cậu ta, tóc, tai, cả móng tay cậu ta nữa. Đây là giày cậu ta mang hôm nay. Quần áo, giày, tóc tai và móng tay cậu ta đều có bột thuốc nổ. Tôi lại đi xem thi thể và quần áo của gián điệp Nhật Bản khác, đều không có tình trạng này. Chỉ có cậu ta là ngoại lệ. Ngoại lệ là sao? Tôi nghĩ có lẽ là liên quan đến nhiệm vụ của Tông Phương. Vì chỉ khi tiếp xúc với lượng lớn thuốc nổ mới có tình trạng này.
Nhưng sao cậu ta phải tiếp xúc với lượng lớn thuốc nổ? Vả lại số thuốc nổ ấy được dùng để làm gì? Tiếp tục điều tra, tiếp tục tìm kiếm Tông Phương luôn. Được. Mọi người, sáng nay ngài tư lệnh đã gọi điện giục tôi, bảo tôi mau chóng tìm ra khóa bí mật. Bây giờ tình hình cấp bách, chúng ta tìm ra khóa bí mật càng sớm thì chiến sĩ trên chiến trường sẽ càng ít người phải hy sinh. Thời gian cấp bách, tình hình không mấy lạc quan. Rõ. Vâng. Vậy trạm trưởng có cần gọi Văn Hoàng Thâm về không? Trong tình cảnh này, cậu ta không thể để tình cảm cá nhân ảnh hưởng. Cho cậu ta thêm chút thời gian đi. Trước giờ làm việc buổi chiều mà chưa về thì cậu đi gọi cậu ta về. Vâng. Tôi thấy Lăng Hàn không hề thật lòng với Văn Dạ Minh. Để lấy được sổ mật mã mà cậu ta sẵn sàng giết cô ấy. Thế này đâu phải yêu mến gì, chẳng nể tình gì cả. Ngược lại, cái cậu Văn Hoàng Thâm kia là thật lòng thích Văn Dạ Minh. Cậu ta vừa nghe Văn Dạ Minh gặp chuyện đã chẳng còn tâm trạng làm việc nữa. Xem ra thật lòng với giả dối khác hẳn nhau. Còn việc gì không? Tôi không còn việc gì nữa. Tôi cũng không còn việc gì. Đi thôi. Nào, uống nước đi. Không uống nữa à? Được. Không ngờ anh cũng chu đáo quá, rất biết chăm sóc người khác. Chẳng giống anh gì cả. Anh tìm một nơi an toàn để em dưỡng thương, được không? Ở đây không an toàn ư? Ở bệnh viện nhiều người qua lại, không tốt cho việc dưỡng thương. Anh tìm cho em một nơi yên tĩnh. Em cứ yên trí nghỉ ngơi một thời gian. Hứa với anh đi. Anh sao vậy? Đã xảy ra chuyện gì ư? Anh nói đi, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Để nói sau đi. Nói ngay bây giờ, em chịu được. Không có gì thật mà. Bây giờ nói chuyện có an toàn không? An toàn. Trong phòng này không có máy nghe lén. Anh nói thật cho em biết, rốt cuộc anh đang giấu em chuyện gì? Đừng viện cớ. Em muốn nghe sự thật. Vậy chúng ta giao hẹn trước. Dù nghe được điều gì, em cũng chớ tức giận. Không được nổi nóng, được không? Em sẽ cố gắng. Anh đã đọc thư Côn Ngô gửi về nhà. Anh ta có vợ con ở Nhật Bản. Rồi sao? Lăng Hàn thích em biết chứ? Có phải anh muốn nói anh ta thích em mâu thuẫn với việc anh ta có vợ con ở Nhật Bản? Vậy nên có thể anh ta không phải Côn Ngô, đúng không? Đúng. Nếu anh ta không phải Côn Ngô thì người có khả năng nhất là em biết anh sẽ không suy đoán vô căn cứ. Chắc chắn anh có lý do của mình. Là gì vậy? Nhờ một nguồn tin đáng tin cậy, anh biết được rằng Lăng Hàn không phải người Nhật. Nguồn tin đáng tin cậy nào?
Dương Tử Minh ư? Tổ chức của các anh nói cho anh biết không của ông ấy ư? Hôm nay đúng là ngày tốt thật đấy. Người em yêu chính miệng thừa nhận mình là cộng sản ngay trước mặt em. Sau đó nói cho em biết người em xem như người anh, người thầy chính là Côn Ngô, là kẻ thù của em. Biết thế, khi bằng để viên đạn kia bắn vào tim em, chấm dứt tất cả cho rồi. Em không tin. Em không tin. Ông ấy không thể là kẻ đó. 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 Không thể nào. Dạ Minh, bình tĩnh một chút. Em bình tĩnh một chút. Anh Bảy bình tĩnh kiểu gì đây? Anh Bảy bình tĩnh kiểu gì đây? Ông ấy là người em tin tưởng nhất. Ông ấy đã cứu em. Ông ấy đã cho em đi học, đưa em vào nghề. Ông ấy đã dạy em là một đặc công đạt chuẩn. Bây giờ anh bảo em nghi ngờ ông ấy. Em không làm được. Em không làm được. Em không làm được. Đương nhiên em không làm được. Anh biết. Anh biết. Anh biết em không làm được. Anh biết. Nếu bây giờ có người chạy đến nói với anh rằng bố anh là một tên Hán Giang, anh cũng sẽ không chấp nhận. Thậm chí anh sẽ không tin, đúng không? Anh hiểu. Nhưng em nhìn anh đi. Nhìn vào mắt anh. Nhìn anh này. Nhưng dù không thể chấp nhận, chúng ta vẫn phải đối mặt với hiện thực. Vì chuyện này liên quan đến một thành phố và vô số tính mạng vô tội. Chúng ta không chỉ là bản thân, mà còn là người Trung Quốc. Trong chưa đầy 1 tháng, anh đã mất 2 người thân nhất. Anh biết cảm giác mất đi người mình quan tâm. Nếu được, anh mong có thể để một mình anh chịu mọi đau khổ. Nhưng anh biết đây chỉ là mơ tưởng hão huyền. Trên đời này có rất nhiều chuyện không thể theo ý muốn của chúng ta. Anh đi đây. Tối anh sẽ lại đến thăm em. Trưởng ban Tần bên phòng điều tra kỹ thuật nói những thứ này do một loại thuốc mỡ chữa mẩn ngứa để lại. Thời gian thuốc mỡ đông lại chưa quá lâu, có lẽ mới dính vào không lâu. Hiệu thuốc nào cũng có loại thuốc mỡ này à? Không phải, chỉ có mấy hiệu thuốc lớn bán thôi. Vậy có lẽ hắn ta không mua mà ăn trộm. Cô đi điều tra xem dạo này các hiệu thuốc lớn có bị mất thuốc không. Hơn nữa để che giấu tay mắt, chắc chắn hắn ta sẽ trộm thêm vài loại thuốc khác. Nhưng số thuốc này không đắt, không đáng báo cảnh sát. Có lẽ trong số thuốc ấy còn có bông gòn, thuốc đỏ này nọ. Cô đi xem thử đi. Vâng. Tông Phương ơi Tông Phương, rốt cuộc anh đang ở đâu vậy? Vào đi. Ngồi đi. Cô ấy sao rồi? Khá hơn nhiều rồi, nhưng tinh thần không tốt lắm. Chắc do dạo này căng thẳng quá. Năm nay con bé này gặp nhiều tai nạn quá. Đôi khi tôi cũng muốn đến miếu thắp hương cầu Phật cho cô ấy. Anh còn tin điều này à? Người như chúng ta, đôi tay dính đầy máu tươi, nói là thắp nhang khấn Phật cũng chỉ để an ủi tâm lý thôi. Được rồi, không nói chuyện này nữa. Tuy Hứa Chiêu Đệ đã khai nhận
Nhưng cô ta không biết tung tích của Tông Phương, cũng không biết kế hoạch của Lăng Hàn. Người chúng ta cử đi cũng không có tung tích của Tông Phương. Tôi muốn nghe ý kiến của cậu. Bây giờ tôi không có đầu mối gì hết. Cậu từng hứa với tôi là sẽ tìm ra khóa bí mật cho tôi trong vòng 3 ngày. Nhưng giờ đã hết một nửa thời gian rồi. Tôi biết điều này, nhưng bây giờ tôi thật sự không nghĩ ra Tông Phương sẽ trốn ở đâu. Và tiếp theo anh ta sẽ làm gì? Không phải cậu suy luận giỏi lắm sao? Tôi tưởng tôi đã hiểu Lăng Hàn lắm rồi, nhưng giờ tôi mới phát hiện thật ra tôi không hề hiểu. Anh ta sắp xếp người ám sát Văn Dạ Minh. Chuyện này hoàn toàn nằm ngoài dự đoán của tôi. Vậy nên giờ tôi thấy hơi hỗn loạn, không dám dễ dàng suy đoán. Cậu nghĩ lại đi, nghĩ cho kỹ vào. Trạm trưởng, tôi muốn nghe ý kiến của anh. Ý kiến của tôi rất đơn giản. Lăng Hàn là kẻ không dễ dàng từ bỏ. Những việc cậu ta không từ thủ đoạn để làm ngày hôm nay đã chứng minh điều này. Anh ta đã chết rồi, còn không từ thủ đoạn kiểu gì nữa. Hơn nữa trợ thủ đắc lực nhất của anh ta, Mễ Lan cũng chết rồi. Bây giờ chỉ còn lại mình Tông Phương. Ý anh là có thể anh ta sẽ sắp xếp cho Tông Phương nhiệm vụ điên rồ hơn. Có thể liều lĩnh cũng phải lấy được sổ mật mã ư? Không phải cậu có thể suy luận ra ư? Đây là suy đoán, đây là suy luận đấy. Lẽ nào cậu quên cả những điều này rồi ư? Vân Hoàng Thâm, tôi muốn nói với cậu rằng, là một đặc công, dù vào lúc nào cậu cũng không được quên nhiệm vụ của mình, càng không được rối bời. Nếu cậu tự rối bời thì người chịu tổn thương không phải bản thân cậu mà là rất nhiều người. Tôi biết chuyện hôm nay đã đả kích rất lớn đến cậu. Tôi thực sự mong là cậu sẽ mau chóng phấn chấn trở lại. Nếu không thì Văn Dạ Minh phải chịu khổ vô ích rồi. Có lúc Vân Hoàng Thâm cũng mong tình báo tổ chức có được không chính xác. Anh mong Lăng Hàn chính là Côn Ngô, còn bậc cha chú vừa khoan dung vừa nghiêm khắc trước mắt thật sự chỉ là một trạm trưởng của quân thống, đáng để Văn Dạ Minh tôn kính và nghe theo. Nhưng trong lòng Vân Hoàng Thâm biết rõ đây chỉ là một ảo tưởng mà thôi. Xin lỗi trạm trưởng, vừa nãy tôi đã nghĩ chuyện khác. Nghĩ gì vậy? Tôi nghĩ Lăng Hàn sẽ liều lĩnh ra sao? Nghĩ ra chưa? Tôi thực sự không thể hiểu được logic của một kẻ điên. Logic của một kẻ điên đến cuối cùng rất đơn giản. Kẻ đó sẽ không từ thủ đoạn đi về hướng cực đoan. Alo, là tôi. Gì cơ? Trạm trưởng, tôi biết nhiệm vụ của Tông Phương là gì rồi. Anh ta muốn tạo ra một vụ nổ quy mô lớn. Mấy hôm nay, nhà máy khoáng sản ở ngoại ô và nhà máy pháo hoa phía tây thành phố lần lượt mất khoảng 20 cân thuốc nổ. Ngoài ra ở chợ đen cũng có người mua thuốc nổ và ngồi nổ. Nhưng hơi khó thống kê. Tôi thấy trong tay Tông Phương phải có ít nhất tầm 30 cân thuốc nổ. Điều tất cả đặc công ngoài trạm về cho tôi. Bây giờ nhiệm vụ quan trọng nhất của cả trạm là tìm ra số ngòi nổ thuốc nổ kia và Tông Phương. Anh phụ trách nhiệm vụ lần này. Cậu phối hợp với cậu ấy. Vâng. Vâng. Đi đi. Vâng. Có lẽ vụ nổ quy mô lớn này là thủ đoạn cực đoan Kha Tịnh Bình dùng để ép mình mau chóng tìm ra khóa bí mật. Nếu anh không đi tìm thì vụ nổ này nhất định sẽ xảy ra. Đến khi ấy sẽ liên lụy tính mạng của vô số người vô tội. Nhưng nếu anh đi tìm và tìm ra thì tình báo sẽ được đưa đến tay Tiết Nhạc với tốc độ nhanh nhất. Muốn chứng minh đây là tình báo giả thì trước tiên phải chứng minh Kha Tịnh Bình mới là Côn Ngô. Nhưng khó ở chỗ trong tay Vân Hoàng Thâm không có chứng cứ nào cả. Sao tôi cứ không tin nhỉ? Bây giờ Tông Phương bị chúng ta truy nã, hành động rất bất tiện. Vậy nên anh ta chế tạo bom và chứa thuốc nổ sẽ không cách thành phố quá xa. Có lẽ sẽ rất gần mục tiêu ra tay của anh ta. Anh ta lấy nhiều thuốc nổ như vậy có lẽ không phải muốn cho nổ quân thống. Tôi đoán anh ta muốn khiến mọi người trong thành phố lo sợ, muốn khiến Trường Sa hỗn loạn, là mục tiêu chính của anh ta. Có lẽ là
ngân hàng, trường học, bệnh viện, cơ quan chính phủ, vân vân. Những nơi này là hướng tìm kiếm chính của mọi người. Còn về Tông Phương, mọi người hãy lấy nơi tìm thấy món đồ cuối cùng của anh ta làm trung tâm mở rộng ra điều tra. Xem còn nhân chứng nào khác, hay là xe buýt, xe kéo gì không. Trưởng phòng cung, anh có muốn bổ sung gì không? Chỉ có thế thôi, không có gì khác à? Trước mắt chỉ có vậy thôi. Không phải vừa nãy cậu luôn nghĩ Tông Phương sẽ trốn ở đâu ư? Cuối cùng thì sao? Cậu không nghĩ ra đầu mối gì à? Không. Nhưng Tông Phương đã bại lộ lâu như vậy mà mãi chúng ta vẫn không tìm được, chứng tỏ anh ta ẩn náu rất giỏi. Nhưng mà Phó Trạm trưởng Chu đã bảo Trần Đông Bình đi điều tra hiệu thuốc rồi. Thế này chúng ta chờ quấy về, không chừng sẽ có manh mối hữu ích hơn. Vậy ý cậu là điều duy nhất chúng ta có thể làm là chờ đợi ư? Cũng không thể nói như vậy. Chúng ta chia làm hai nhánh. Một mặt để họ đi tìm, nếu tìm ra manh mối quả bom hoặc manh mối về Tông Phương, điều sẽ giúp ích rất nhiều cho chúng ta. Mặt khác, chúng ta tiếp tục tổng hợp thông tin tại đây, không chừng chúng ta có thể phân tích được manh mối có thể tính định hướng mạnh. Lạ quá, lần đầu tôi nghe cậu nói vậy đấy. Nghe thì rất thoải mái, thật ra chẳng khác gì không nói. Xem ra trạng thái của cậu thực sự không tốt lắm. Được rồi, phải làm theo sắp xếp của tổ trưởng Vân đi. Còn nghĩ ra làm gì, mau lên. Vâng, đi thôi. Trưởng phòng cung, tôi muốn đi vệ sinh, tôi đi trước đây. Vậy mau đi. Đừng nhịn mà đổ bệnh. Thảo nào trạm trưởng để mình phụ trách hành động lần này. Tên này có gì đó lạ lắm, không suy nghĩ gì cả. Sao mình thấy có vẻ như cậu ta không tích cực trong hành động lần này cho lắm. Lucio, tổ trưởng, đi theo tôi. Có chuyện gì vậy? Tổ trưởng, có chuyện gì vậy? Vào trong nói đi. Lát nữa cậu tìm cơ hội ở lại, theo dõi tình hình phía Trần Đông Bình. Nếu cô ta về trạm thì cậu hãy báo với tôi ngay. Cái gì? Hiểu rồi. Trưởng phòng, hai người đang ở đây thì thầm với nhau à? Tôi biết rồi, cậu đang thiên vị cậu ấy, chỉ điểm cho cậu ấy. Cậu là trưởng quan không thể thiên vị như vậy. Lucio, nói cho tôi nghe xem, khi nãy cậu nói hiểu gì thế? Tôi không có chỉ điểm cho cậu ấy, vốn dĩ muốn nhờ cậu ấy chút chuyện vào. Thôi bỏ đi, cậu đi làm việc trước đi. Vậy tôi ra ngoài trước nhé. Trưởng phòng, tôi đi trước đây. Vậy trưởng phòng, nếu anh không có chuyện gì thì tôi cũng đi trước đây. Được, hút thuốc ít thôi. Nhờ chút chuyện vặt cũng lén la lén lút ở đây. Gọi điện sao? Vậy cậu gọi trước đi, tôi không sao. Không cần đâu, lát nữa tôi muốn nhờ người ở phòng hồ sơ đem biên bản hỏi cung của Hứa chiêu đệ qua đây. Nếu anh đã đến thì tôi hỏi anh cũng vậy thôi. Nào, mời anh ngồi, tôi rót canh ly trà. Được, cảm ơn nhé. Điện thoại reo 2 hồi liền cúp. Lãm hiệu mà Vân Hoàng thăm và Vân Hoàng Kỳ đã giao hẹn từ trước. Ý là bảo Vân Hoàng Kỳ đến quán trà gần Quân Thống đợi cậu ấy. Bây giờ vẫn chưa thể bắt Tông Phương. Anh ta nhất định phải phá hỏng kế hoạch của Kha Tịnh Bình. Trưởng phòng, mời uống trà. Cảm ơn. Anh đến tìm tôi có chuyện gì sao? Không có gì, tôi chỉ đi ngang qua nên ghé vào ngồi thôi. Không phải bây giờ chúng ta cộng tác với nhau sao? Cho nên phải bồi đắp tình cảm nhiều hơn, như vậy sẽ có lợi cho chúng ta. Vẫn là anh suy nghĩ thấu đáo. Trà này thơm thật. Thật không hổ là cậu chủ của một gia đình quyền quý. Như vậy quá cầu kỳ rồi. Trà lạc không có, đây chỉ là lấy bữa ở nhà mang qua thôi. Nếu anh thích thì sau này tôi tặng cho anh một ít để mang về bên đó. Không, tôi chỉ nói bừa mà thôi, đâu có thể lấy đồ của cậu được. Không được, anh nói như vậy thì khách sáo quá rồi. Đồ tốt thì phải tặng cho người hiểu nó. Anh xem, anh là chuyên gia thưởng trà. Trà vào tay anh mới là không bôi nhọ nó. Cứ quyết định như vậy đi. Cậu thật biết cách nói chuyện. Không hổ danh là cậu hai nhà họ Vân vang danh bến Thượng Hải. Trưởng phòng, anh nói như vậy là khách sáo rồi. Tôi nghe trạm trưởng nói Hứa chiêu đệ đã khai nhận rồi. Cô ta đã khai gì rồi? Đừng nhắc nữa. Cô ta nói nhiệm vụ lúc sáng của Mễ Lan có tên là Ngọc Nát, sau đó thì chết mất.
Thực ra cô ta nói toàn những chuyện vớ vẩn, không có chữ nào có ích cả. Vậy tại sao cô ta lại chết? Trúng độc thạch tính. Chắc là bị Mễ Lan tẩm độc từ trước, không muốn để cô ta sống. Không phải anh đã từng đến nhà cô ta lục soát sao? Ngoài chuyện thuốc nổ thì không còn phát hiện gì sao? Không có. Đem đi hết luôn rồi. Trà ngon thật. Đắt lắm phải không? Nếu anh thích thì uống nhiều vào. Cũng ngon đấy. Ngon thật. Lúc này Vân Hoàng Thâm đã vô cùng chắc chắn. Cung Sĩ Nghi đã nghi ngờ mình. Anh ta đang giám sát mình. Dưới sự theo dõi chặt chẽ như vậy, muốn truyền tin tức ra ngoài rất khó. Tổ trưởng Vân vừa mượn một đống tài liệu của phòng hồ sơ, rất nhiều cũng phức tạp. Nào là nhật ký hành động, bản đăng ký ra vào trạm, ghi chép trò chuyện vân vân. Còn có một số biên lai hỏi cung và bản đăng ký vật chứng. Điều kỳ lạ nhất là anh ta mượn một cuốn sách của phòng tổng vụ để xem. Trong đó ghi chép toàn những thứ đại loại như vật tư tiêu hao và xăng xe. Anh ta xem những thứ này có ích gì? Cậu hiểu gì chứ? Phân tích tỉ mỉ những thông tin tưởng chừng như không quan trọng này, rồi tổng hợp lại thì mới phát hiện ra vấn đề. Thảo nào trạm trưởng nói Vân Hoàng Thâm là nhân tài làm đặc công bẩm sinh, thông minh, tầm nhìn rộng. Quan trọng là lúc cần kiên nhẫn thì lại kiên nhẫn hơn bất kỳ ai. Người như vậy nếu làm chuyện xấu thì không thể nào cản được. Đi liên lạc với các anh em bên ngoài. Cho dù tìm thấy và phát hiện ra bất kỳ manh mối nào thì cũng đừng nói cho Vân Hoàng Thâm biết. Rõ. Vân Hoàng Thâm đang cố gắng hết sức tổng hợp các chi tiết về cuộc sống và công việc của Lăng Hàn vài ngày trước khi xảy ra chuyện, bao gồm cả thời gian anh ta đi làm và tan làm, đã đi những đâu, ăn cơm ở đâu, xăng đổ xe bao nhiêu lần, đã từng mua những gì, đã xem những tài liệu gì, vân vân. Bởi vì những chi tiết này cũng là vũ khí được Kha Tịnh Bình sử dụng. Trong kế hoạch của Kha Tịnh Bình, việc Tông Phương tạo ra vụ nổ khiến cho người dân hoảng sợ là do Lăng Hàn sắp đặt. Còn những chi tiết mà anh đang kiểm tra rất có thể sẽ được lấy ra làm bằng chứng trong tương lai. Nhưng đồng thời nó cũng có thể giúp Vân Hoàng Thâm giải mã nhiều điểm mấu chốt trong chuyện này, chẳng hạn như nơi giấu thuốc nổ, mục tiêu ra tay, vân vân. Anh muốn trước khi tìm thấy Tông Phương thì phải tìm ra thuốc nổ trước. Alo, cậu ta đã xem ảnh chưa? Được, lập tức đưa cậu ta về trạm và lập biên bản. Lịch sử cuộc gọi. Alo, phòng viễn thông phải không? Tôi là Vân Hoàng Thâm. Tiểu Từ à, cậu có thể giúp tôi một việc được không? Cậu có thể ghi chú lại tất cả các cuộc gọi trong tháng này của phòng làm việc của Lăng Hàn cho tôi không? Đúng, chỉ trong tháng này. Chủ yếu là tên của chủ điện thoại và nội dung cuộc gọi. Đúng, chủ yếu là mấy cái này. Tất nhiên là càng sớm càng tốt. Được, cảm ơn nhé. Alo. Được, tôi đến ngay đây. Trạm trưởng, người đã bắn Văn Dạ Minh tại ngân hàng Hồ Nam vào sáng nay chính là Tông Phương. Khi rút lui, anh ta đã vứt quần áo đã mặc khi hành động vào những chiếc thùng rác khác nhau dọc đường. Tôi đã tìm thấy một loại thuốc mỡ tương tự ở những chỗ khác nhau trên chiếc khăn choàng của anh ta. Loại thuốc mỡ này được sử dụng để điều trị bệnh mẩn ngứa. Hơn nữa loại thuốc này chỉ có thể tìm thấy ở một số hiệu thuốc lớn. Anh ta không thể mua, chỉ có thể trộm. Trộm thì cũng không thể chỉ trộm một loại thuốc, cộng thêm việc anh ta không thể trộm thuốc quá đắt, tránh để chủ hiệu thuốc báo cảnh sát. Vì vậy có những điều kiện tiên quyết này thì không khó để tìm. Chính là hiệu thuốc này. Bên trong có ghi loại thuốc mà anh ta đã trộm. Danh mục thuốc, hiệu thuốc Thường Thanh. Hiệu thuốc Thường Thanh cũng xem như có chút thu hoạch. Trạm trưởng,
Chúng tôi cũng lấy khu vực mà Tông Phương vứt quần áo làm tọa độ, rà soát vài con đường có khá đông người qua lại. Chúng tôi đã tìm thấy một nhân chứng. Anh ta đã xác nhận với chúng tôi có một người nghi ngờ là Tông Phương mang thêm một chiếc vali lớn cùng lên xe kéo. Chúng tôi cũng đã tìm được chủ xe kéo. Anh ta nói với chúng tôi rằng Tông Phương đã xuống xe ở đường Thu Thủy. Trạm trưởng, hai nơi này có lẽ đều nằm trong khoảng cách an toàn của Tông Phương, sẽ không cách quá xa hay quá gần nên ta lẫn trốn. Đây là đường giao với đường Thu Thủy. Đây là trước cửa hiệu thuốc Thường Thanh. Chúng ta lấy khoảng cách giữa hai nơi này làm đường kính, rồi vẽ một vòng tròn. Những nơi nằm trong vòng tròn này chính là vùng an toàn của Tông Phương. Trùng hợp là trong vùng an toàn này có một nơi rất quen thuộc với chúng ta, đó chính là nhà của Mễ Lan. Mọi người, bây giờ không ai trong chúng ta biết 30 kg thuốc nổ của Tông Phương sẽ phát nổ ở đâu, vào thời gian nào. Hơn nữa sức công phá của 30 kg thuốc nổ này không cần tôi phải nói nhiều, thì mọi người cũng biết bây giờ không còn nhiều thời gian cho chúng ta. Thế này đi, lần hành động này sẽ do công sĩ Nghi phụ trách, Quân Hoàng Thâm chấp hành. Kế hoạch hành động cụ thể thì hai người hãy bàn bạc rồi quyết định. Rõ. Ngồi xe của tôi đi. Sau khi từ bệnh viện về, trông cậu cứ thẫn thờ, không tập trung lái xe rồi tông vào thứ gì đó thì không đùa được đâu. Mở cửa.